Cơ hội để Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh ở bên nhau là bao nhiêu? Đây là phân tích chính xác nhất theo ý kiến của tôi. Cái kết đã được quyết định. Wanda Young Mistress quả thực là giấc mơ của 900 triệu cô gái. Dựa vào khuôn mặt để vào sâu, sắc đẹp không chỉ là ngoại hình. Lâm Canh Tân có nhiều bạn gái hơn bạn tưởng. Không một từ truyền thuyết Sở Kiều đến Phượng Hoàng du hành, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh nắm tay nhau. 7 năm trước và 7 năm sau, cả hai đã trình diễn màn hợp tác trong mơ dành cho khán giả. Ngay từ đầu, cuối cùng tôi cũng đã bắt được yêu Wen Duy, người đã ở bên tôi 7 năm. Gần đây có rất nhiều hot search về cảnh hôn và cảnh viên mãn trong bộ phim hai người. Có thể nói hai người này đang ở trên đỉnh bão. Như chúng ta đã biết, nhãn hiệu của Lâm Canh Tân luôn không thể tách rời khỏi chữ Phật tánh. Năm 2016, khi nhận được lời mời đóng truyền thuyết Sở Kiều, anh lại không có hứng thú chút nào. Không chỉ có nhiều cảnh đánh nhau mà kịch bản cũng không thu hút được sự quan tâm của anh. Thậm chí anh còn chưa hoàn thành tác phẩm gốc. Tuy nhiên, ngay sau đó anh đã tự tát vào mặt mình. Chỉ vì nghe nói nam diễn viên đối diện là Triệu Lệ Dĩnh nên đã quay ngoắt 180 độ. Lâm Canh Tân bị mê hoặc bởi thái độ nghiêm túc và kỹ năng diễn xuất hoàn hảo của đối phương. Với tâm lý bớt lo lắng và lên một tầm cao mới, Lâm Canh Tân đã nhận lời mà không nói một lời. Quả nhiên, kẻ ngỗ ngược này đã bị lây nhiễm năng lượng của Triệu Lệ Dĩnh. Khi Triệu Lệ Dĩnh quay lại Walking with the Phoenix 7 năm sau, bạn diễn ban đầu của cô đã từ chức vì vấn đề lịch trình. Đối tác mà Triệu Lệ Dĩnh vô tình nghĩ tới chính là Lâm Canh Tân. Cả hai đã đáp ứng được sự kỳ vọng và mang đến một bữa tiệc nghe nhìn, có 102, cho khán giả. Đồng thời, khán giả càng thêm ngưỡng mộ sự ăn ý của cả hai. Suy cho cùng, ngoài kịch tính, kinh doanh, thực sự còn thú vị hơn. Khi Lâm Canh Tân đang quay một đoạn video ngắn, banner anh ấy đăng chính là thứ mà Triệu Lệ Dĩnh đã khen ngợi anh ấy. Khi đang phát sóng trực tiếp, Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn tự mình xuống sóng. Sau nhiều lần dội bom, anh đã đảm bảo được vị trí, anh cả trong danh sách. Đáp lại, Lâm Canh Tân đã dùng búp bê gấu trúc làm quà cảm ơn. Triệu Lệ Dĩnh cũng không rõ ràng, trực tiếp gửi tin nhắn bày tỏ lòng biết ơn. Cư dân mạng tỏ ra ngây ngất trước những hành động chính đáng và minh bạch này. Chaos Swenjan GPU muốn gắn kết hai người lại với nhau thành một cặp. Tuy nhiên, đây được mệnh danh là một giấc mơ viển vông và hay thay đổi. Suy cho cùng, những cách khác nhau không dẫn đến xung đột lẫn nhau. Không hay nếu nói Triệu Lệ Dĩnh chính là nữ chính lớn, tự mình thay đổi vận mệnh. Lâm Canh Tân là một người tự do, giản dị và không bị ngăn cản. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở một vùng nông thôn đã chọn con đường khó khăn và gập ghềnh. Dầu có thế hệ thứ hai, phân sau phân, không đáng được nhắc đến với tư cách nữ chính lớn của cô. Hơn nữa, Lâm Canh Tân, người có bạn gái hết người này đến người khác. Nếu nói vào rạp cần phải có vật liệu thật, thì chắc chắn không liên quan gì đến Lâm Canh Tân. Rốt cuộc, chỉ với một khuôn mặt và một đôi mắt, anh đã khiến các thầy cô phỏng vấn đổ xô về phía mình. Không giống như Triệu Lệ Dĩnh đã cố gắng hết sức để gia nhập làng giải trí. Lâm Canh Tân lại làm được điều đó một cách tình cờ. Việc có thể trở thành diễn viên hoàn toàn là nhờ sự hay thay đổi, vốn quen, nghịch ngợm, tinh nghịch của anh. Tôi chỉ muốn thử và vui vẻ thôi, chứ không hề nghĩ đến việc vô tình nhét cây liễu vào bóng dâm. Khá đẹp trai, anh gây ấn tượng với thầy dạy kịch bằng ánh mắt trìu mến. Trong cuộc phỏng vấn, anh ấy trông thật đáng thương khi đứng dưới tuyết. Nhưng ai biết được, đó chỉ là hiểu lầm. Đôi mắt thầy trông vô cùng đáng thương,
lộ rõ niềm khao khát mãnh liệt. Thực ra chỉ là do Lâm Canh Tân bị cận thị và không nhìn thấy ai mà thôi. Nhưng dù thế nào đi chăng nữa, anh ấy đã thành công giành được vị trí thứ 3 nhờ vào đánh mặt để vượt qua cuộc thi. Nhưng sau khi vào đại học, anh hoàn toàn thả mình. Chẳng trách Lâm Canh Tân có biệt danh là Linh Dog, cứ nhìn xem anh ấy làm gì mà xem. Sau khi vào đại học, anh cho rằng việc đi học là hoàn toàn tự nguyện. Anh ấy thích vui chơi tự nhiên, hút thuốc và chơi game, nhưng anh ấy chưa bao giờ tham gia một lớp học nào. Phải đến sau này bị ghi điểm, học sinh hư này mới bỗng nhận ra. Để bù đắp khoản tín dụng, anh đã đi hiến máu và nằm trên giường suốt 3 ngày. Cuối cùng, dưới sức ép của người thầy Heyan, Lâm Canh Tân đã làm việc chăm chỉ. Đối mặt với nguy cơ bị bỏ học, cuối cùng anh cũng khắc phục được con đường lạc lối và bắt đầu học cách tiến bộ mỗi ngày. Phải nói rằng vận may của Lâm Canh Tân nói chung là không tốt. So với Triệu Lệ Dĩnh, anh giống như đang khám phá điều gì đó. Ngoại hình đẹp trai và khí chất độc đáo của anh đã trở thành chữ ký của Lâm Canh Tân. Vào năm cuối cấp, với thế mạnh của mình, anh đã vượt qua nhiều vòng tuyển chọn người mẫu bìa trên khắp cả nước. Anh được giao Suman, sành điệu, chọn và làm hình mẫu cho Trang Yang, nam chính trong Tay Trái. Lâm Canh Tân đẹp trai, rắn giỏi và cao lớn dường như bước ra từ sách. Chỉ qua một đêm, anh đã nhận được sự yêu mến và ủng hộ của hàng chục nghìn người. Cùng lúc đó, vô số cành ô liu ném về phía anh. Cô sinh viên đại học trẻ con này thường xuyên xuất hiện trong các bộ phim truyền hình, phim điện ảnh và quảng cáo. Anh ta có thể được tìm thấy trong mì bò Master Công và dầu gội Sulay. Đối tác tiền bối, Trang Chân, Phang Chong Sin và những người khác tham gia bộ phim Blue Cornflower. Lâm Canh Tân được hưởng lợi rất nhiều khi hợp tác với các tên tuổi lớn và cũng là người đặt nền móng cho sự nghiệp diễn viên sau này của anh. Năm 2011, Lâm Canh Tân 23 tuổi đóng vai chính thập tứ đệ trong bộ phim truyền hình Bubu Chin Sin. Dù thiếu kinh nghiệm trong đời, nhưng cách giải thích về nhân vật của anh đã được các fan của truyện và phim truyền hình nhất trí công nhận. Anh nổi lên ngay khi ra mắt và giành được nhiều giải thưởng diễn viên mới xuất sắc nhất cho bộ phim này. Tuy nhiên, chưa hài lòng với hiện trạng, anh lại bắt đầu chuẩn bị hành động. 03, anh ấy được người nhà đường phát hiện trước khi tốt nghiệp đại học, và ngay sau khi tốt nghiệp anh ấy đã có vai trò riêng. Điều này tốt hơn gấp nhiều lần so với Triệu Lệ Dĩnh, người đã làm việc chăm chỉ trong 8 năm mà vẫn chưa được biết đến. Nhưng Lâm Canh Tân, người đang ở trong nồi mật ong, không muốn lãng phí thời gian của mình. Với tư cách là người làm, anh ấy đã hành động. Sau khi quay Step by Step, Lâm Canh Tân cảm thấy bị thiệt thòi hơn bao giờ hết. Dù phát súng đầu tiên khá ồn ào nhưng sự sắp xếp tiếp theo của công ty dành cho anh ta không thể theo kịp. Dù đã ký hợp đồng 10 năm với công ty Đường Nhân, nhưng Lâm Canh Tân vẫn không quan tâm. Dù có phải trả giá thì anh vẫn sẽ làm bất cứ điều gì. Nói một cách logic, người Đường có sẵn những nghệ sĩ nổi tiếng như Hooker và Liu Sisi. Triển vọng phát triển rất tốt, việc Lâm Canh Tân chấm dứt hợp đồng chẳng khác nào bắn đá vào chân mình. Nhưng anh đã hạ quyết tâm và thề sẽ đi hết con đường về phía bóng tối. Cuối cùng, anh phải bồi thường 1,95 triệu đồng, bị sếp cũ mắng là đẫm máu, và được tự do. Tôi phải khâm phục rằng anh ấy có 2 chiếc bút vẽ. Họ vừa chấm dứt hợp đồng với nhà Đường và đã kết nối thành công với ông chủ Hong Kong, Sui Hak. Chỉ với một bức ảnh, Từ Khắc đã quyết định để Lâm Canh Tân đóng vai chính trong Thám Tử Địch Nhân, Thần Long Vương. Theo lời của Sui Hak, Lâm Canh Tân luôn là một người rất ngây thẳng. Khi nói đến việc làm một bộ phim mới, điều đầu tiên bạn nghĩ đến là Lâm Canh Tân. Trong bộ phim Tây Du Ký, Chinh Phục Yêu Quái của Từ Khắc, Lâm Canh Tân vào vai Tang Seng,
xinh đẹp hơn Penn An. Lần đầu tiên gặp Lâm Canh Tân, ấn tượng của tôi về anh ấy là anh ấy cực kỳ đẹp trai, phù hợp với gu thẩm mỹ của anh ấy. Đó là lý do tại sao Lâm Canh Tân có thể xuất hiện hết lần này đến lần khác trong các bộ phim của anh, từ vai phụ đến nhân vật chính. Điều này cũng có thể làm nổi bật một khía cạnh là kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân liên tục xuất hiện trên mạng. Nếu không thì vị đạo diễn vĩ đại đã không say mê anh đến vậy. Từ phim truyền hình sang phim điện ảnh, Lâm Canh Tân đã thực hiện quá trình chuyển đổi một cách dễ dàng. Anh ấy chưa bao giờ trải qua bất kỳ khó khăn hay khó khăn nào. Muốn diễn thì diễn, không muốn diễn thì làm việc khác. Chơi game và yêu đương là niềm đam mê nhất của anh. Và anh quả thực xứng đáng với danh hiệu giấc mơ của 900 triệu cô gái. 04 giấc mơ của 900 triệu cô gái là danh hiệu mà Lâm Canh Tân tự đặt cho mình trong trò chơi. Thực tế, anh chàng xứng đáng với danh hiệu vì được bạn gái choáng ngợp. Khi còn học đại học, anh có bạn gái Vương Dung, người được cho là thế hệ thứ hai giàu có. Cả hai đã nhiều lần chụp ảnh tại sân bay, khách sạn và những nơi khác. Nhưng suy cho cùng, anh ấy còn trẻ và phù phiếm, và khi lễ tốt nghiệp đến, cuối cùng anh ấy cũng buông xuôi. Khi cô bước chân vào làng giải trí, bạn gái tin đồn đầu tiên chính là Chu Đông Vũ. Thời điểm đó, cả hai đã có cuộc tranh cãi nảy lửa vì hợp tác trong Midesmith. Giới truyền thông đã ghi lại cảnh cả hai ôm nhau ngọt ngào vào đêm khuya để làm bằng chứng trước tòa. Nhưng tôi không biết đó là để quảng bá phim truyền hình hay đơn giản là để kinh doanh. Lâm Canh Tân và Chu Đông Vũ cũng chia tay khi bộ phim kết thúc. Sau đó, Lâm Canh Tân gặp gỡ những người mới trong phi hành đoàn mới, không ngừng nghỉ. Trong quá trình quay Tam Thiếu Gia Kiếm, anh và Chia Mang Chia đã yêu nhau trong phim. Cuối cùng thì đúng là giả và thật, nhưng vẫn không thể khiến đứa con hoang đàng quay đầu lại. Từ xa xưa đã hơn như vậy, ta chỉ nghe người mới cười, chưa bao giờ nghe người già khóc. Lâm Canh Tân nhanh chóng hẹn hò với người nổi tiếng trên Internet Wang Liuen với tốc độ sấm sét. Có lẽ chịu ảnh hưởng từ người anh tốt, Vương Tư Thông, Lâm Canh Tân cũng áp dụng những gì đã học được. Không ai biết rằng người yêu thích của Wang Si Công là quý cô của nhiều người nổi tiếng trên Internet. Anh thậm chí còn trở thành bạn thân với Lâm Canh Tân nhờ sở thích độc đáo của mình. Cả hai cùng nhau chơi trò chơi, cùng nhau xem nhà và cùng nhau ghi hình các chương trình. Lâm Canh Tân được thế giới bên ngoài đồn đại là thần kỳ và trở thành cô chủ trẻ Wanda. Mặc dù khi Vương Tư Thông trở về nước để thừa kế sự nghiệp của gia đình, nhưng tin đồn về cả hai đã chấm dứt. Nhưng kẻ gần mực thì đen. Quen nhau được một thời gian dài, Lâm Canh Tân đã học được truyền thống tốt đẹp của Wang Si Công. Năm 1988, anh phải lòng một người đẹp nổi tiếng trên Internet có ngoại hình giống Lin Yuna năm 1996. Nhưng cuối cùng, anh lại bị chụp ảnh đúng như trước và không thừa nhận. Sau đó, Lâm Canh Tân phải lòng nữ thần không trang điểm Wang Lai Kun. Cả hai gặp nhau nhờ hợp tác trong Tây Du Ký, chinh phục yêu quái và yêu nhau vì bộ phim này. Mặc dù mối quan hệ này luôn được thế giới bên ngoài ưa chuộng và công chúng rất thích nghe về nó. Tuy nhiên, ở cuối câu chuyện, có tin Vương Lập Khôn đã kết hôn với người khác. Nhưng điều này chẳng là gì với Lindorf. Suy cho cùng, anh đi qua ngàn bông hoa mà không một chiếc lá nào chạm tới mình. Trong quá trình quay phim, gặp gỡ đầu tiên, chia tay cuối cùng, cô đã yêu vì phim.
Có tin đồn ngoại tình với nữ chính Guy Ritchie. Tia lửa đã bay nhưng cuối cùng không có gì xảy ra. So với sự đam mê của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh chưa từng dính xì căng đan nào. Hai đoạn duy nhất là mục tiêu bê bối, Chen Xiao và chồng cụ Phương Sao Vâng. Triệu Lệ Dĩnh chỉ muốn theo đuổi sự nghiệp, chỉ muốn trở thành nữ anh hùng của riêng mình. Không sợ gian khổ, dũng cảm tiến về phía trước, dũng cảm hơn khi gặp thất bại và kiên định đi theo con đường của riêng mình. Mặt khác, Lâm Canh Tân có nhịp điệu riêng, có điểm dừng và điểm bắt đầu, lúc thăng lúc trầm. Với bản tính phóng khoáng, dễ dãi, anh luôn theo đuổi cuộc sống thoải mái và không gò bó. Mặc dù mỗi người đều có khả năng suy nghĩ độc lập, nhưng rốt cuộc họ lại ở hai đầu đối lập nhau. Kết thúc của họ thực sự đã được xác định,